Ok, chào anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái clip về PK trong làng cỏ. Thì mình sẽ dùng một cái nick tiêu 130. Thì con này đã full 14 rồi. Cũng khá là trâu vì mình vừa tẩy tiền 5 cho nó lên 23.000 HP và đam là 31.000, né đòn 3.000. Thì bây giờ mình sẽ dùng đan để xem PK mấy cái nick đang úp trong đồng cỏ thì nó có trâu hay không. Thử xem cái con này nó có đánh lại được mấy con đấy hay không. Xem nào, làm cái thức ăn nào, tức là ống cúng nào. Thì bật phân thân lên. Phân thân con này là tiêu 9x rồi, khá là trâu. Con này chạy hơi chậm, S7 S8 nào, chậm thế nhỉ. 9 nào, nó bây giờ đâu. Được rồi. Ok, tí thằng nào ra đây thì mình sẽ PK đấy. Thì ok thì PK mấy thằng ngày trước. Xem nào. Khi tiêu cùi, No Caption, anh 5 sao, Hương đêm, chọn đi, chạy ra đây em yêu. Ok, khá là trâu nha bạn, con này nó trâu quá, không PK lại rồi. Con này nó lên nó bánh mình ô xịt, nhưng mà mình cũng cho nó về to le rồi. Đây em lấy đây, hình như là nó dùng auto để vào hay sao anh ạ. Một hiếu chiến mình còn đánh chết được có mỗi một thằng thôi. Nó quá là trâu, nó vừa vào trong làng cỏ rồi. Đâu thằng nào đây? Đây, nó đây, nhưng mà thôi mình đi qua map khác. Ok, map này đi. Xem là thằng nào nào. Bơm HP hơi chậm, cái này đáng kể với một cái lồng đèn cá chép rồi. Tại vì quá là nhiều HP. Cao 130 đi. Ngang 100. Ok, như vậy thì on basic này. Toàn ăn ngon anh ạ. Nó trâu quá, anh em nhìn thấy chưa, đánh không hết mất HP luôn. Đó, thì như là cũng ra to le rồi. Đây em đi đây, 130, thử xem nó có trâu không nào. 28k HP, mình đập mấy hit mới chết, né một 2007 này. Khá là ngon, mình đang mấy phát mới chết. Ok, thì chúng ta lại tiếp tục vào làm cỏ. Rồi, map này thì chạy hay bị gấp đá lắm. Qua khu 2, khu 1 đi. Thỉnh thoảng PK linh tinh cho nó vui nha. Thì cũng không có gì chơi mà. Rồi xem thằng nào đây. Ok, thằng nào đây. Ồ, vào đến nơi nó giết mình ạ, chứ không phải là mình giết nó. Mình giết được một thằng. Hiếu trên 1 là giết được một thằng, cũng may. Nói chung là PK như này thì nó cũng một phần vui. Tại vì nó cũng không tốn bao nhiêu lượng cả, có 10 lượng một cái cổ lệnh thôi. Ok, qua mắt bên này thôi, có thằng nào ở bên này không? Bé VIP này, đại ca này, cho thằng nào nó bay xuống đây thì mình sẽ đánh đi su 5 này, đập nó cho nên nhanh. Không tới, đánh không tới anh ạ, đánh không tới, tí đợi nó nhảy xuống đây. Nó đang ăn nó tinh anh hay sao ấy, đánh đâu phết, đúng không? Nó đang ăn nó tinh anh. Tem này là chắc là khá là trâu, nó mới ăn tinh anh đây. HP của nó là 26.000. Thử xem mình đập bao nhiêu hit mới chết nào. Nó quá cơ. Xuống đây đi. Chẳng lẽ tôi lại phải lên đấy. Ok, thì tôi sẽ lên giết nó. Nó ăn tinh anh em ạ. Nó đang ăn tinh anh, nhưng nó sẽ phải về tôn. Đó, đâu rồi? Nó đâu ở đây? Thằng Phang VL này. Tôi cũng chỉ giết được một thằng thôi, tại vì nếu mà giết được hai thằng thì hiếu chiến nó sẽ là 2, tại vì đam mình thấp quá, không nổ đam đủ hai thằng. Ok, map này tiếp thì xem còn thằng nào không. Thiên VK, nó là con quạt, nó khá là trâu nhưng thôi bỏ qua đó. Anh em sẽ play con kiếm, VK con kiếm đây rồi. Em yêu, lại đây em yêu. 25.000 HP, cũng đa dụng, rất vui anh em ạ. Cái map này map này có thằng nào là ông Max In này, Omega Kevin 5S này,
Khu này thì không hay đâu, qua khu khác xem à. Thiên này, ok. Quạt châu bò này. Em ơi, nó 15k HP nhưng mà mình đam nó mãi không chết, nó đam mình kìa. Nó đam mình trâu quá. Như nó đang đánh lại mình như sao ấy. Nó đang đánh lại mình như sao. Ui, mình đánh nó không hiện tượng gì, không xi nhê gì, nhưng cuối cùng nó cũng phải về Tone thôi. Đó. Mấy con úp làm cỏ anh em thấy trâu chưa? Mình bật BK mãi mà nó không chết, mà đam mình rất là trâu. Hiệu chiến 1 rồi thì lại ăn tiếp. Mình đi mua mà xin qua mãi được 15 cái hoàn lương chi thảo đấy. Nếu mà có nhiều hơn thì chắc là mình cũng sẽ mua nhiều hơn. Cái map này PK rồi thì được qua map khác này. Có một cái map băng đế, đúng rồi, còn cái map băng đế. Băng đế nào mình chưa qua. Đâu, map băng đế đâu? Sao nó cứ chạy qua cái map này nhỉ? Đó, nó cứ không qua map băng đế để mình qua map băng đế xem có thằng nào để mình thịt. Đây rồi. Thì có thằng nào nào? Khu này không ổn thì mình sẽ qua khu 1 này. Xem có thằng nào rồi mình sẽ quay lại đây PK mấy thằng ở bên khu này. Khu 1 tận 11 thằng cơ. Ok, mấy thằng này thằng nào đây? IGQ à thằng nào? IGQ à? IGQ này. Ngang mình không đủ à? Ok. IGQ này. Chỉ 2 hit này em mới dụng thôi. Mình phải xem có hiếu chiến hay không để mình sử dụng hoàn lương chi thảo đỡ phí. Video này nó giết mình nhưng mà mình lại giờ dùng hoàn lương chi thảo, tại vì nó giết mình sẽ không có hiếu chiến mà đỡ phí cái hoàn lương chi thảo để thêm BK thêm được một thằng. Thằng Incalus này, Sakuntara, con này là con ăn boss này. Khi mình đứng trên bậc thì mình sẽ BK nó. Nó xuống à? 150. Đó, lên trên này. Thì nó giết nó, đứng xa ra, đứng gần nó bắn chết anh em ạ. Thấy chưa? Nó 16k HP cả, mình đánh nó không hiện tượng gì luôn. Đấy, con này khá là trâu. Mình không có thù địch gì với bạn bè gì có mấy thằng úp làm cỏ cả, nên là PK thì cứ PK thôi. Ý mấy bạn đấy giàu thì mấy bạn này sẽ mua cổ lệnh để vào lại, coi như là một phát bắn của tiếng Anh thôi chứ không có gì cả. Thằng nào đây? Ông Mark. Củ lai trâu lắm, con này không bắn lại đâu, tại vì nó trâu mà. Map này không có thằng nào, mình qua map khác, mình qua khu khác nào. Khu bên này nào. Bên này còn 10 thằng. Wow, trâu chưa? Em không gì kìa. Cái thằng này này. Đây rồi, 130. Tí đoạn này xuống đây thịt nó. Phải đứng từ xa bắn lên, đứng gần là nó thịt chết. Rồi, em ấy đã ra Tone kìa. Nên từ lấy đến giờ chưa bắn hit nào mà được chết 2 thằng cả. Nó lại phải mua ít khả di lệnh để chuyển khu thôi. Anh em nào mà có lượng và có một lít 130 thì có thể vào làng cổ PK này cũng vui phết anh em ạ. Vui hơn là đi chiến trường đấy. Tại vì mình cũng thấy thế mà. Nhưng mà phải có lượng cơ, chứ không có lượng thì không nên vào. Mình thử khoa khu 1 nào. Lâm Ngọc này, 130 này. Wow, tem này trâu thế, ngon thế, nước này ngon thế. Nhưng nó giết mình, chứ không phải mình giết nó. À, mình giết nó rồi. Thấy một hiếu chiến à anh em. Lại dùng hoàn lương chi thảo tiếp. Rảnh PK rất là vui, tại vì các bạn ấy phải treo lại. Khu này à? Khu này có thằng nào đến giờ mình chưa PK thằng nào? Tiên thần anh cần có em. Winlow 1 này. Tao là bắn su này. PK con tiêu rồi đi. Tại mình mấy nick này mình con nào là mình biết hết mặt mà. Đó. Ui trâu chưa? 20.000 HP, đập mãi không chết. Và cuối cùng anh đấy cũng sẽ phải dụng. Thông tin này, hiếu chiến 1. Đó,
Vui ơi là vui. Ông mắc đi kèm con này, mình sẽ PK con này thử xem tốc độ của nó trâu như thế nào. Nó chạy mẹ mất rồi. Ôi, đứng dưới này, đứng lên trên này, đứng trên nó khử chết. Con cu lai này mình bắn là tại vì nó khá là trâu đấy, không thể PK được. Nào đây, hương đêm, hương đêm, hương đêm. Nó giết mình, à mình giết nó. PK mấy cái map mà như thế thì nó chạy nó dễ hơn, thì nó là map ngang mà, chứ mấy map này chạy bậc vào bậc chạy ngại lắm. Đó, cứ đeo ấn mỏi cả tay ha. Chạy cái map tất sẽ kia còn thích. Mình chỉ vào bên trong xem có thằng nào úp không, mình bắn cái thằng bên trong này, xem thằng nào úp bên trong này. Mình sẽ úp đập bên ngoài, lại qua lại cái map vừa lấy cho nó thích. Bây giờ mình sẽ đâm map nào mình sẽ PK map đấy. Rồi lại vào map này rồi thì mình cũng lại tiếp tục PK cái map bên này. Chúng nó đâu, mấy thằng ở đứng úp vào đầu cái bị mình PK rồi, còn mấy thằng bên trong này thôi nó nhảy xuống dưới rồi. Đi ra đầu này, đi ra đầu này, bố mày thịt mày. Đâu, tí nó ra đây bây giờ nhau, tại vì đây có quái 2 mà. Tí nó bay lại đây, tí nó bay lại đây thì anh đứng canh sẵn ở đây PK chung nó. Thằng nào cu tao to hơn, đúng rồi, thử xem cu nó to như thế nào. Đâu, cu ở đây rồi. Ủa sao nó bay nhanh thế nhỉ? Hình như nó thấy mình hay sao, nó bay nhanh lắm anh em ạ. Đấy, hình như cái phiên bản này của nó dùng là phiên bản chống auto hay sao ấy, hay sao mà nó cứ nhảy ấy. Nó chạy đâu rồi ấy. Không thì mình sẽ PK thằng này vậy. Chết chưa? Chết rồi anh em ạ. Sao vừa nãy mình nhìn nó cứ bay ấy. Có thằng cù lì nó đứng ngay ở ngoài cái anh em kìa. Đây nó đứng ở ngay ngoài này này. Đấy, thằng cùi ấy. Không biết là thằng nào. Cái mát bậc này mình rất ghét ở PK cái mát bậc này. Nó cứ đâm ở đây thôi. Tại vì nó mấy con đấy trâu lắm, dễ mình bị dính nhá. Mình sẽ qua cái map dài rồi đấy. Cứ đâm vào đây nha. Chắc là nó muốn mình PK cái map đấy sao ấy. Đấy. Nó cứ đâm vào đấy luôn anh ạ. Ôi sạt lại qua cái map này thì mình chỉ thích cái PK cái map dài cái thôi. Anh cần có cô ta to hơn. Mình tưởng vừa đấy mình PK thằng này rồi. À không, mình PK cái thằng kia. Map này không có thằng nào úp vào. Win đi, ABC to. Ôi nó đập mình à. Các anh quá là trâu đi. Ôi nó băng lại mình kìa. Nhưng mà mình băng nó giết mình ấy. Nó giết mình rồi anh em thấy chưa? Hiếu chiến không đây này. Thế là mình đứng gần nó quá đấy. Thế là nó bắn lại mình đấy. Khó thế đấy. Hình như là mình hết đan. Đúng rồi, mình hết đan. Nên là đan nó tăng rất nhiều anh em ạ. Chính xác, đan nó dễ hơn. Đó, 4 lại đan. Quay trả thù cái map này. Đây rồi, mấy con súc vật đây rồi. Con này là con cu lai. Bố sẽ thịt hết. Giết được không? Giết được một thằng thôi. Còn một cái cổ lệnh cuối cùng, mình có mua 16 cái cổ lệnh mà. Thì PK được bị PK xịt một lần. Thì ui nó đập mình kìa. Ui. Thằng này nó bật PK anh em ạ. Hết cổ lệnh rồi. Còn dư một cái phần lên chi thả thôi không PK nữa. Thì PK vậy thôi, không các bạn lại ghét mình chết. Tại vì nếu mà mình PK như vậy thì không ai biết mình là ai, nhưng mình sẽ úp cái clip lên thì các bạn úp là cổ thì sẽ biết là ai để PK các hộ bạn thôi. Thế là mình PK đến vậy thôi. Thì để các bạn treo úp bình thường cho nó in lành. Thì clip mình lại tạm dừng ở đây, thì anh em ấn theo dõi kênh và bật chuông thông báo để ủng hộ cho mình nhé, để mình lấy động lực để làm những clip tiếp theo. Ok, xin chào anh em.